Buông tôi ra, tôi phải đi cứu em gái tôi. Em gái, tôi phải cứu em gái tôi. Các người buông tôi ra. Thiêu mất một mình nó, để cả làng được bình an. Em gái. Cô bé này, bố mẹ nó đâu? Nếu không phải nhờ anh, con bé này e là đã. Trần Minh Sơn, thôn Y. Hồi đó em gái anh bị người làng. Bây giờ anh lại cứu đứa bé này. Tiệc mừng đầy 100 ngày, bé ngoan nhé. Sắp được uống sữa rồi. Ngốc tử, mày nói mày xem, ngay cả bản thân còn không lo được, lại còn nhặt một đứa bé gái về. Ngộ trí lực, lại không thể nối dõi tông đường, đi đâu cũng xui xẻo. Mày cứ cho con bé nhà mày uống sữa bột này đi. Trùng hợp thật, nhà tôi cũng có. Sữa bột, anh có thể cho tôi mượn không? Cùng làng cả mà, nói gì mượn chứ. Cho mày hết. Nhưng mà chai rượu này mày phải uống hết đấy nhé. Tôi uống. Tôi uống đây. Uống đi. Cái này có uống được sao? Ngốc tử. Phần còn lại heo nhà tôi uống đã cho hết anh rồi. Sữa bột heo. Heo nhà tôi chỉ uống cái này thôi, lớn lên khỏe mạnh lắm. Anh sao lại bán sữa bột heo cho tôi? Tôi bán đúng là sữa bột heo mà. Ông chủ siêu thị, ai bảo anh không biết chữ? Vậy anh cũng không thể lấy sữa bột heo cho bé con tôi uống chứ. Đồ súc sinh. Tôi liều mạng với anh. Đồ súc sinh nhà anh đều là cho súc sinh uống thôi, giống nhau cả. Trần Thúy Lan, nhỏ tiếng thôi, một lát nữa sẽ làm con trai thức giấc đấy. Em dâu, bé nhà anh lâu rồi không được ăn cơm, cho con bé bú một ngụm sữa đi. Anh nói gì cơ? Bảo tôi cho cái nghiệt chủng này bú sữa sao? Nó xứng sao? Cái đứa nghiệt chủng nhặt về này của anh chỉ xứng uống sữa bột heo thôi. Nhưng hôm nay là tiệc đầy tháng con trai tôi phá lệ nâng cấp cho con nhà anh một chút. Vượng tai, cho cái nhà tôi vừa mới đẻ xong. Sữa nhiều, cứ để con nhà anh uống thoải mái. Uống xong sữa heo thì uống sữa chó. Người uống sữa chó tôi chưa từng thấy bao giờ. Mau bảo cô bé nhà anh há miệng ra đi, đừng để nó đói là đấy. Mau uống đi. Cút. Ngốc tử, sao lại uống nhiều rượu thế này? Nhanh. Nào, bọn họ quá đáng lắm rồi. Mau đi theo tôi. Trần Hồng Bình, dân làng. Nhà tôi có sữa bột. Đứa bé này thật quá hiểu chuyện. Vừa nãy lúc bố nó bị bắt nạt, nó khóc dữ dội. Bây giờ đói thì tự mút tay mình. Đứa bé nhỏ như vậy lại hiểu chuyện đến thế. Đợi con bé lớn lên, phúc khí của ngốc tử vẫn còn ở phía sau đấy. Con gái, bố nghèo, chúng ta đi nhặt chai lọ về đổi sữa bột cho con. Bố không có năng lực, để con phải chịu thiệt thòi cùng bố. Nhưng dù bố có đói mất mạng, cũng nhất định sẽ nuôi con lớn lên bình an khỏe mạnh. Đẹp quá. Con gái đói rồi phải không? Đến trường học hành chăm chỉ nhé. Nghe lời bố. Đi nhanh đi.
Tạm biệt bố. Alo thầy Vương, 18 năm sau, giấy báo trúng tuyển Harvard em đã nhận được rồi. Vâng, em sẽ đi báo tin tốt này cho bố em ngay. Bố. Bố ơi, bố sao thế? Con đưa bố đi bệnh viện, đi thôi. Con gái. Đậu chưa? Con trượt rồi. Không sao đâu. Bố vẫn kiếm được tiền mà. Vẫn nuôi được con. Năm sau tiếp tục cố gắng nhé. Dậy đi. Bố sao rồi? Bố nghỉ ngơi trước đi. Con đi nấu cơm cho bố. Con không đi học nữa đâu. Con muốn kiếm tiền nuôi bố. Con nói gì cơ? Bao nhiêu năm nay bố vì nuôi con ăn học mà chịu nhiều khổ cực quá rồi. Con không muốn bố vất vả như vậy nữa. Bố ơi, con đừng cản bố. Còn quan trọng hơn cả mạng sống của bố, có phải không? Phải, quan trọng hơn cả mạng sống của bố. Con gái, con hãy nhớ kỹ. Người nghèo nhưng trí không ngắn. Bố không phải muốn con phải kiếm lại thể diện gì cho bố. Bố chỉ muốn không để con sau này phải hối hận. Nghĩa Trung, anh là anh cả đây. Nghĩa Trung. Anh. Trần Nghĩa Trung, em trai ngốc tử. Sao anh lại đến đây? Nghĩa Trung. Con gái nhà anh đã đậu đại học nước ngoài rồi. Đó là chuyện tốt mà. Nhưng mà học phí vẫn còn thiếu khá nhiều. Anh muốn tìm em mượn tiền sao? Anh ơi, anh làm khó em rồi đấy. Tiền sính lễ cưới xin của cháu trai lớn nhà anh vẫn chưa trả mà. Anh nói. Được rồi, cầm lấy đi. Không. Sao thế? Chị ít sao? Nghĩa Trung, anh muốn em trả lại anh số tiền anh đã cho em mượn để xây nhà. 3 vạn tệ đó. Trả lại anh đi. 3 vạn tệ sao? Em mượn anh 3 vạn tệ. Khi nào? Ngốc tử, anh đừng có giở trò với em nhé. Chính là lúc nhà em xây nhà, em đã mượn anh 3 vạn tệ đó. Em nói là vài ngày sẽ trả mà. Đã 3 năm rồi đấy. Anh nói số tiền đó sao? Con gái nhà anh bây giờ đang cần tiền gấp để đi học. Em xem, em có thể trả lại anh không? Số tiền đó là mẹ mượn mà. Anh xuống đó tìm bà ấy mà đòi. Đây là giấy trắng mực đen. Em không thể chối bỏ được đâu. Giấy trắng mực đen sao? Anh xem này. Đây là tên của mẹ. Tên của mẹ sao? Nhưng lúc đó là em ký mà. Mẹ còn đảm bảo rằng em sẽ trả lại anh trong vài ngày. Chữ ký của ai thì cứ tìm người đó mà đòi. Nghĩa Trung, em là em trai ruột của anh mà. Con bé nhà anh có thể đi du học không? Đều trông cậy vào số tiền này. Anh cầu xin em. Anh quỳ xuống lại em. Được. Thấy anh đáng thương. Số tiền này thì tôi sẽ thay mẹ trả lại. Nhiều quá. Cứ coi như là tiền lãi đi. Sao cái này lại là tiền giấy vậy? Mẹ đã mất bao nhiêu năm rồi? Chắc chắn là dùng tiền ở dưới đấy rồi. Nghĩa Trung, trả lại cho anh đi. Đây là tiền cho con bé đi học. Nhìn cái bộ dạng đáng ghét của anh kia. Nhặt được một đứa con gái hoang, còn gọi là Trần Thắng Nam.
Sao vậy? Vẫn không quên được cái cô bé sao chổi đó sao? Gia đình chúng ta chính là vì anh nên mới không ngẩng mặt lên được trong dòng họ. Mẹ, chính là vì anh làm cho tức mất đó. Anh cầu xin em. Anh cầu xin em đó Nghĩa Trung. Lão Trần, sao mà nóng tính thế? Tôi đứng từ xa mà còn nghe thấy. Con bé nhà anh ấy đã đậu vào đại học nước ngoài rồi, còn tìm tôi mượn 3 vạn tệ. Đại học nước ngoài sao? Anh đến đây để lừa tiền đúng không? Thúy Lan, cô có thể cho tôi mượn tiền trước được không? Tôi làm trâu làm ngựa cũng chắc chắn sẽ trả lại tiền cho các người. Mượn tiền sao? Không thành vấn đề. Đưa giấy báo nhập học ra đây xem nào. Tôi sợ làm mất nên để con bé nhà tôi cất ở nhà rồi. Không có giấy báo thì anh nói cái quái gì vậy? Vậy tôi cũng có thể nói con trai tôi đã đậu vào Harvard đó. Sao cô biết con bé nhà tôi cũng thi đậu Harvard? Không phải anh muốn mượn tiền sao? Đến đây. Anh quỳ xuống cho tôi. Quỳ xuống, tôi sẽ cho anh mượn. Thật sao? Thật đó. Nhưng lần trước khi nhà các cô tổ chức tiệc 100 ngày, các cô cũng lừa tôi. Cuối cùng con tôi cũng không được uống sữa. Đó là chồng tôi lừa anh mà. Tôi chắc chắn sẽ không lừa anh đâu. Đến đây. Nhìn xem. Đây là 3 vạn tệ. Tôi vừa mới rút đó. Tôi quỳ. Ngốc tử, tôi muốn anh quỳ từ đây đến tận trường học. Không xa đâu, chỉ 3 km thôi. Tháng 5. Cô Vương, em là người đầu tiên trong thị trấn của chúng ta đậu vào đại học nước ngoài. Nhà trường xét thấy gia đình em khó khăn. Cô Vương quyết định trợ cấp 1 vạn tệ tiền thưởng. Nào, cầm lấy đi. Em mau cầm lấy đi. Cầm lấy. Đây là tấm lòng của các thầy cô và các bạn học sinh. Hy vọng em có thể học thành tài và trở về nước, đóng góp cho quê hương. Em cảm ơn các thầy cô và các bạn. Em nhất định sẽ không quên ơn nghĩa của mọi người dành cho em. Người mà em nên cảm ơn nhất là cha của em. Ở thị trấn này, hầu hết các cô gái đã sớm bỏ học lấy chồng rồi. Thế mà ông ấy không chỉ một mình nuôi em khôn lớn, mà còn luôn chu cấp cho em đi học. Thật sự quá vất vả. Cố lên. Đã được 2 vạn rồi. Mau bỏ đi. Rất tốt. Cố lên. Bố. Tháng 5. Bố ơi. Bố đang làm gì vậy? Bố. Con gái. Bố đã mượn được tiền rồi. Con có thể ra nước ngoài học đại học rồi. Học phí gì chứ? Tôi bảo anh quỳ đến trường, anh liền quỳ sao? Tôi cũng chỉ nói bâng quơ thôi mà. Anh cũng tin sao? Cô đã nói tôi quỳ đến trường thì cô sẽ cho tôi mượn tiền. Sao cô lại lừa tôi chứ? Nếu muốn trách thì trách anh ngu. Người khác nói bâng quơ một câu mà anh cũng tin sao? Cô. Tháng 5, em còn có tiền đồ rộng mở. Tuyệt đối đừng xúc động. Còn nhóc này, mày còn dám đánh tao sao? Đến đây, mày đánh tao xem nào. Xem tao có chịu cho nhục mặt không?
Đến đây đi. Cô ta là cái sao chổi đó. Không thể nào. Chắc chắn là trùng hợp thôi. Cô lấy tương lai của con trẻ để sỉ nhục một người cha. Cô không sợ trời giáng sét đánh sao? Là hắn ta trêu chọc tôi trước. Ai mà chẳng biết cái đại học Harvard đó là trường đại học tốt nhất thế giới. Ở trong đó, ngay cả người gác cổng cũng là tinh hoa. Người tốt nghiệp từ đó ra càng là người xuất chúng. Cái con bé đó mà cũng thi đậu sao? Bạn học Trần Thắng Nam là thủ khoa kỳ thi đại học năm nay, đã được trường Harvard bên kia đại dương trực tiếp mời nhập học, là người đầu tiên ở huyện chúng ta được trường đại học nước ngoài trực tiếp tuyển thẳng. Con trai tôi ngay cả đại học trong nước cũng không thi đậu. Cái con bé đó, nó là đứa con nuôi vô dụng. Còn thủ khoa đại học thi đậu Harvard nữa chứ. Cô lừa ai đấy? Tuyệt đối không thể nào. Nhiệt liệt chúc mừng thủ khoa kỳ thi đại học. Thủ khoa đại học năm nay lại là người của huyện chúng ta. Đúng vậy, thậm chí còn là người cùng một thị trấn với chúng ta. Thật có tiền đồ. Giá mà là con gái tôi thì tốt biết mấy. Thi đậu thì sao chứ? Đại học Harvard. Mày ngay cả vé máy bay cũng không mua nổi. Không cần cô phải bận tâm. Đại học Harvard đã miễn toàn bộ học phí. Xét đến hoàn cảnh gia đình của các người, nhà trường quyết định hỗ trợ một lần 1 vạn tệ tiền trợ cấp. Còn có tấm lòng của tất cả giáo viên và các bạn học sinh trong trường. Tổng cộng 3 vạn tệ, dùng làm lộ phí và chi phí sinh hoạt ở đó. Hy vọng có thể giúp được các người. Cảm ơn. Cảm ơn mọi người. Bố, dậy mau. Cô học giỏi thì có ích gì chứ? Người ta đều nói nuôi con để nương tựa tuổi già. Anh xem anh kia, nhặt được một đứa con gái, nuôi nó lớn đến thế này rồi. Giờ nó lại sắp đi nước ngoài rồi. Sau này liệu có về nhận ông bố vô dụng này không? Điều đó còn chưa chắc đâu. Cô im đi. Bố, con gái nhất định sẽ học thành tài trở về báo đáp bố. Trước đây là bố bảo vệ con. Con gái làm sao chứ? Con nhất định phải khiến mọi người đều phải kính trọng bố. 5 năm sau. The film was translated and narrated by M Media. Trần Thắng Nam, tổng giám đốc tập đoàn Alpha. Mau ấn dấu tay đi. Tôi không. Tôi phải đợi con gái tôi. Mau đưa nhà cho tôi đi. Con gái tôi sẽ về thôi. Ngốc tử. Con gái của chú thật sự không về được nữa đâu. Ngô Đức Tài, em ruột của Trần Thắng Nam. Bà con dân làng đều ở đây cả. Lâu quá không gặp chú. Cách đây một thời gian, cháu có đi Mỹ công tác. Thật sự có gặp con gái của chú. Nó ăn mặc hở hang lắm. Lúc đó nó nói với cháu một câu thế này. Nó nói, đi chơi game với người ta không có gì đáng xấu hổ cả. Có một người cha vừa què vừa ngốc như ông ấy mới thật sự đáng xấu hổ. Con bé đó 5 năm trước từng là thủ khoa bảng vàng, được đại học Harvard của Mỹ nhận. Cả huyện ai mà chẳng biết chứ. Sao nó có thể làm chuyện này được chứ? Ai bảo không phải chứ. Hồi đó hoài phong viết bao. Thế mà bây giờ thì thảo nào mấy năm gần đây nó không chịu về nhà, thì ra ở nước ngoài nó đi chơi game với đàn ông. Uổng công tôi hồi đó còn mời nó đến nhà tôi ăn cơm. Về nhà tôi sẽ lấy cái bát nó ăn cho chó nhà tôi dùng. Đúng vậy. Không thể nào. Con gái tôi không thể nào làm ra chuyện này được. Mấy người lừa tôi. Thôi được rồi, ngày mai chủ tịch tập đoàn Alpha sẽ đến đây quan sát. Không ai quan tâm đến đứa con gái không đáng giá của ông đâu. Trưởng thôn, nhà này chính là một hộ gây rắc rối. Hôm nay nếu không giải quyết vấn đề của căn nhà này, ngày mai chủ tịch Alpha mà đến, biết đâu
ông ấy sẽ nghe được những lời đồn đại này. Vậy thì nhà chúng ta sẽ không được đền bù giải tỏa thì sao, đúng không? Đúng vậy. Trưởng thôn, tôi đề nghị, chi bằng chúng ta hãy đuổi cái tên ngốc tử này ra khỏi làng Trần gia luôn đi. Thế nào? Đúng. Đuổi đi, đừng cản trở bà con làm dâu. Đúng, đuổi đi. Đuổi hắn đi. Làng Trần gia chúng ta hôm nay chỉ còn một bước nữa là có thể phất lên rồi. Ngốc tử, anh thật có lỗi với tổ tiên đó. Bà con gái tôi dù có 100 cái sai, nhưng dù sao nó cũng là con gái của tôi. Nếu mấy người có gì không hài lòng, mấy người có thể trút giận lên tôi. Bất kỳ hình phạt nào tôi cũng chấp nhận được. Tôi xin lại mấy người. Chú ơi, chú nghĩ xem, con gái chú đi nước ngoài lâu như vậy mà không có lấy một tin tức nào. Chú có biết nguyên nhân là gì không? Tại sao? Con gái chú bây giờ là một con chim, cần một cái tổ. Chú không phải muốn cho nó một cái tổ sao? Cái chuồng gà này hợp quá rồi còn gì. Nhìn cái bộ dạng hắn kia, đồ khốn nạn. Động thủ đi. Tôi nói cho cậu biết, cậu không được sỉ nhục con gái tôi. Chưa thôi phải không? Đủ rồi. Anh còn chưa thấy đủ nhục nhã sao? Trưởng thôn, tôi cầu xin ông hãy giơ cao đánh khẽ. Hãy để cho con gái tôi có một mái nhà. Đây là đất của tổ tiên, không thể để lại cho một người ngoài, càng không thể cho một đứa con ngay cả nhà cũng không về. Không có chút lễ nghĩa liêm sỉ nào. Bất hiếu vô lại. Nghĩa chung. Nếu con gái ông quan tâm đến người bố như ông thì nó đang ở đâu? Ông bảo nó về ngay bây giờ đi. Con gái ông ta sống sung sướng, việc gì phải về nhận cái người bố vô dụng này, có phải không? Trạng nguyên bảng vàng giờ thành đứa vô lại. Hồi đó khi nó đỗ, tôi đã nhắc nhở ông rồi, nhưng ông cứ không tin. Bao nhiêu năm rồi, nó sẽ không quay về nữa đâu. Ông cứ ngoan ngoãn điểm chỉ đi. Điểm chỉ, điểm chỉ, điểm chỉ. Tôi phải đợi con gái tôi về. Điểm chỉ đi. Tôi không. Điểm chỉ đi. Bố, con về rồi. Bố ơi. Buông ra. Bố ơi. Bố làm sao vậy? Dậy mau. Trần Thắng Nam. Con là Thắng Nam. Con về rồi. Thắng Nam, con về rồi. Tôi đã nói rồi mà. Tôi đã nói con gái tôi nhất định sẽ về mà. Cái đồ vô lại này, còn mặt mũi mà về sao? Làm cho làng chúng ta bị bôi nhọ. Cái đồ vô lại, mau cút ra ngoài, cút ra ngoài. Con đi trước đi, đừng về vội. Bố. Tại sao? Đi đi. Bố ơi. Làng Trần gia chúng tôi không hoan nghênh cái đồ vô lại như cô. Dẫn theo cái lão già đó của cô mà cút đi, cút càng xa càng tốt. Bố ơi. Bố không phải đã hồi âm cho con, nói rằng bố vẫn khỏe sao? Sao bố lại trở nên thế này? Cái đồ vô lại nhà cô còn mặt mũi mà nói sao? Đỗ cái gì mà Harvard của Mỹ? Chẳng phải là đi làm cái đồ vô lại cho người nước ngoài sao? Làm cho mặt mũi làng Trần gia chúng ta mất hết rồi. Thế mà tôi cũng chẳng thấy cô gửi cho bố cô một xu nào cả. Bố ơi, bố không phải đã hồi âm nói là đã nhận được tiền rồi sao? Đã nhận được. Bố đã nhận được rồi. Ông nhận được cái gì?
Nếu nó thật sự gửi tiền cho ông, thì ông còn có thể cả ngày bới thùng rác nhặt rác. Đến cả cái bánh bao cũng không có mà ăn sao? Ông đừng vội bao che cho cái đứa vô lại này nữa. Nó đúng là đồ vô dụng, vô lương tâm. Bố, con xin lỗi, con không biết bố đã sống khổ sở đến thế. Con gái, đừng khóc. Con gái, bố thấy con sống tốt ở bên ngoài. Bố đã mãn nguyện rồi. Cái tên què, một đứa bỏ đi, đang diễn trò gì ở đây vậy? Trưởng thôn, mau đuổi hai đứa chúng nó ra ngoài. Nếu không thì cấp trên biết được, sẽ gặp một đống rắc rối đó. Ngày mai, ông chủ lớn của tập đoàn Alpha sẽ đến đây rồi. Để người ta thấy cảnh tượng này của chúng ta, thì làng Trần gia chúng ta mất mặt biết bao nhiêu chứ. Mau lên, cái tên ngốc tử đi. Mau bảo ông ta đi ra ngoài. Xin ra phả. Đủ rồi. Bố tôi cả đời an phận thủ thường, sống hiền lành. Tại sao các người lại ức hiếp ông ấy như vậy? Tháng 5 ơi tháng 5, cô nói xem ai dám ức hiếp cái lão bố vô dụng của cô chứ, có đúng không? Cô tự nhìn xem, cái bộ dạng dở sống dở mất của ông ta kìa. Hôm nay, tôi dù có tát ông ta một cái, tôi còn thấy bẩn tay. Con gái, sợ quá. Con gái, bố, con đã nói rồi. Đợi khi học thành tài trở về, con gái nhất định sẽ báo đáp công ơn nuôi dưỡng của bố. Bây giờ con gái đã về rồi, tuyệt đối sẽ không cho phép bất cứ ai ức hiếp bố. Mày đang đe dọa ai đấy? Mày đừng tưởng tao không biết. Mày chẳng phải là biết chuyện giải tỏa này nên mới muốn quay về chia tiền sao? Mày bớt ở đây làm ra vẻ hiếu thảo đi. Tôi rất hối hận. Giá như biết trước sẽ có kết quả như ngày hôm nay, ban đầu tuyệt đối sẽ không đặt địa chỉ giải tỏa ở làng Trần gia để thỏa mãn lòng tham của đám các người gián tiếp hại bố tôi. Chuyện giải tỏa làng chúng ta này là do mày quyết định sao? Mày có biết dự án này là của ai không? Đứng top 3 toàn cầu, tập đoàn Alpha mày biết chứ? Mày là cái thá gì mà dám nói năng ngông cuồng ở đây vậy? Tôi chính là chủ tịch tập đoàn Alpha. Chân tôi mềm nhũn rồi. Nếu mày là chủ tịch, tao chính là tổng thống Mỹ. Chủ tịch, mày đi nước ngoài một chuyến mà lại về tay không thế này sao? Này chủ tịch, mày về nhà một chuyến cũng không mang quà về sao? Còn nói là muốn hiếu thảo với lão bố nữa chứ. Tao thấy toàn là hiếu thảo bằng mồm thôi. Đúng vậy. Im miệng. Ai vậy? Trần Tổng, tại sao lại không thể là chủ tịch tập đoàn Alpha chứ? Con gái Trần Thắng Nam, xa nhà 5 năm, thẹn với ân nuôi dưỡng của cha Trần Hồng Minh. Đặc biệt tặng cha Trần Hồng Minh 2 thùng rượu Mao Đài 20 năm, tặng 10 hộp sâm núi Bảo Sâm 100 năm, tặng ấm trà Tử Sa thượng hạng và 2 lạng trà Đại Hồng Bào Vũ Di. Đây là Mao Đài 20 năm đó. Nhà ở thành phố còn là biệt thự nữa chứ. Cái này phải bao nhiêu tiền chứ? Cả đời nhà tôi cũng không kiếm nổi số lẻ này. Con gái, chẳng phải con đang học ở nước ngoài sao? Tiền đâu mà nhiều thế này chứ? Con sẽ không. Ba, con gái tuyệt đối không làm bất cứ điều gì trái với lương tâm. Ta tin. Con là con gái của ta. Những gì con gái nói ta đều tin. Tôi không tin. Đại Hồng Bào, loại trà rác rưởi thế này đầy rẫy ngoài đường, 10 tệ một cân. Cho không tôi cũng không lấy. Mao Đài, biệt thự, làm sao có thể là thật được chứ? Tôi cũng không tin. Cái loại trà này hàng rong trước cửa nhà tôi bán còn thật hơn. Có mắt mà không biết ngọc quý. Đây không phải là Đại Hồng Bào thông thường, mà là Đại Hồng Bào gốc mẹ, được sản xuất từ núi Vũ Di, mỗi năm chỉ sản xuất 4 lạng, giá thị trường tổng hợp lên tới 400 triệu. Vậy mà lại bị các người làm hỏng như vậy. 400 triệu sao? Vậy thì vừa nãy tôi đã làm hỏng 100 triệu rồi sao? Thật biết khoác lác. Trưởng thôn, tuyệt đối không được đâu. Ông nói ông đã kinh doanh trà nửa đời người đúng không? Đừng để loại trà kém chất lượng này làm hỏng mũi của ông chứ. Đại Hồng Bào chính là dù là màu sắc, mùi vị và cả hình dạng kích thước này nữa. Đây là Đại Hồng Bào từ cây mẹ chính gốc.
Thật sự là đại hồng bào từ cây mẹ sao? Trưởng thôn, ông có phải đã già rồi không? Làm sao đây có thể là đại hồng bào được chứ? Cậu biết gì mà nói. 30 năm trước tôi đã tham gia hội chợ trà thế giới một lần. Tại hội chợ đó chỉ trưng bày 10 gam. Mùi hương đó cả đời tôi cũng không quên. Chắc không phải là hàng thật đấy chứ? Không thể nào. Đại hồng bào từ cây mẹ mỗi năm chỉ sản xuất 4 lạng. Không phải có tiền là mua được đâu. Nhà đầu, con có được nó bằng cách nào vậy? Đây là một người bạn của con. Biết con sắp về nước, đặc biệt mang đến tặng ba con. Bà con, làng Trần gia chúng ta, khu đồi phía sau đó, đặc biệt thích hợp để trồng trà núi. Sau này có thể thông qua mối quan hệ của bạn con để nhập 2 loại, biến làng chúng ta thành một làng trà hàng đầu cả nước. Thực hiện mục tiêu nhà giàu có. Tốt, cháu có lòng rồi. Cháu đi nước ngoài mà không quên quê hương. Cháu là niềm tự hào của làng Trần gia chúng ta. Bệnh nhân ngoài việc bị suy dinh dưỡng, trong thời gian dài, nhiều cơ quan còn bị suy kiệt, đặc biệt là phần tim và não. Thần kinh có thể sẽ... Cô cũng đừng quá lo lắng. Bệnh viện sẽ tổ chức một cuộc hội chẩn liên ngành để cùng nhau xây dựng phác đồ điều trị cho ông ấy. Cảm ơn bác sĩ. Bố ơi, bác sĩ bảo bố phải nghỉ ngơi thật tốt. Đợi bố khỏe lại, con gái sẽ đưa bố đi du lịch vòng quanh thế giới, ăn những bữa tiệc lớn, đưa bố đi hưởng phúc. Bố phải sống lâu trăm tuổi nhé. Sau này còn có mấy chục năm phúc lộc để hưởng nữa. Con gái. Bố. Alo. Chào cô, tôi là người dẫn chương trình của đài truyền hình Hoa Giải. Cha mẹ ruột của cô, đừng nói nữa, tôi từ chối. Giữa cô và cha mẹ ruột của cô có rất nhiều hiểu lầm, bao gồm cả việc cô mất tích và cả đám cháy lớn năm đó. Chẳng lẽ cô không muốn làm rõ chuyện gì đã xảy ra sao? Cô đang dụ dỗ tôi sao? Tham gia chương trình của chúng tôi, các khách mời tại trường quay và giáo viên chuyên môn sẽ giúp cô tháo gỡ khúc mắc. Tôi không cần. Những chuyện đã qua, tôi sẽ tự mình điều tra rõ ràng tất cả. Cô ấy không đồng ý. Vậy cô phải khiến nó đồng ý chứ. Chuyện này, anh cứ yên tâm đi. Chủ tịch nổi tiếng của tập đoàn Alpha về nước lại không nhận cha mẹ ruột của mình. Còn có tin tức nào giật gân hơn thế này nữa không? Tôi sẽ giúp các người quay vài video, càng đáng thương càng tốt. Chẳng lẽ cô không muốn làm rõ chuyện gì đã xảy ra sao? Bố, tất cả mọi người đều muốn con chấp nhận họ. Con thật sự không biết phải làm thế nào. Những chuyện họ đã làm cả đời này con cũng không thể tha thứ. Cho dù họ là cha mẹ ruột của con thì sao chứ? Họ chỉ sinh ra con. Sao có thể sánh bằng 24 năm công ơn nuôi dưỡng của bố dành cho con? Cả đời này con chỉ nhận bố là bố duy nhất. Bố, năm đó chính bố đã từ đám cháy cứu con ra. Vậy đám cháy 24 năm trước rốt cuộc là do đâu mà bùng lên? Bố không cứu được con. Bố không cứu được con. Thắng Nam, con không thể trốn tránh được đâu. Không thể trốn tránh được đâu. Bố, đừng kích động. Đừng kích động, con gái không hỏi nữa. Thưa chủ tịch, có việc gấp cần báo cáo với ngài. Trên mạng xuất hiện rất nhiều video tiêu cực về ngài và cha ngài, thậm chí đã lan đến trụ sở chính ở Mỹ. Tình hình không mấy khả quan. 24 năm trước, bọn buôn người đã gây ra một đám cháy lớn, đốt cháy bệnh viện, lợi dụng lúc hỗn loạn để đánh cắp con gái tôi. 24 năm sau, tôi cuối cùng cũng tìm thấy con gái mình. Nhưng nhiều năm trôi qua như vậy, con gái tôi đã bị tên buôn người đó tẩy não. Con bé không những không nhận tôi, mà con bé còn
đẩy em trai ruột của mình vào tù. Tôi không trách con bé. Là do tôi, một người cha, đã không làm tròn trách nhiệm. Tôi đau lòng cho con gái tôi. Bao nhiêu năm qua, con bé luôn bị người khác lừa dối. Theo như tôi được biết, con gái của quý vị là chủ tịch tập đoàn Alpha toàn cầu. Cô ấy đã phụ lòng hai vị. Vậy hai vị có bao giờ nghĩ đến việc sẽ kiện họ không? Không, không thể kiện. Không kiện. Con gái của chúng tôi, con bé đã rất vất vả mới có được cuộc sống tốt đẹp như ngày hôm nay. Chúng tôi không muốn con bé bị mất danh dự. Đúng vậy, chúng tôi sẽ không kiện đâu. Đã chia xa lâu như vậy mà hai vị vẫn còn nghĩ cho con gái của mình như thế, thật sự rất cảm động. Vậy thì không biết con gái của hai vị có thể thấu hiểu được những khó khăn và vất vả của hai vị không? Vị chủ tịch mới đáng kính của chúng ta lại không nhận cả. Vương Thiếu Lương cổ đông, cha mẹ ruột của mình. Số cổ phần cô ấy thừa kế từ Hội Quang. Bản thân đã có điểm đáng ngờ. Do ảnh hưởng của dư luận, giá cổ phiếu của tập đoàn tại phố Hoa đã giảm một nửa. Cô ấy hoàn toàn không xứng đáng với vị trí này, không xứng đáng làm chủ tịch của chúng ta. Vậy còn chờ gì nữa? Chúng ta nên lập tức sắp xếp chuyên cơ đến kiểm tra triệt để, bãi nhiệm cô ấy. Ngô Chí Lực phải không? Có một việc tôi muốn nói chuyện riêng với anh. Thưa chủ tịch, video đã được lan truyền đến Mỹ. Giá cổ phiếu của tập đoàn giảm mạnh. Tiếng nói đòi bãi nhiệm ngài trong nội bộ ngày càng mạnh mẽ. Hội đồng quản trị sẽ cử đại diện đến trong nước để kiểm tra. Họ muốn buộc ngài thoái vị. Tôi đến công ty Alpha chỉ mới 5 năm, đã kế thừa tất cả cổ phần của Từ tổng, một bước trở thành cấp trên trực tiếp của họ. Họ bất mãn với tôi là điều hợp lý. Nếu tôi thực sự đã phạm sai lầm lớn nào đó, tôi sẵn lòng từ chức. Nhưng để tôi thừa nhận hai người được gọi là cha mẹ ruột đó và từ bỏ mối quan hệ giữa tôi và cha tôi tuyệt đối không thỏa hiệp. Bây giờ tôi sẽ sắp xếp người chặn những video bịa đặt này. Dư luận trên mạng đã bị kích động. Bây giờ chặn video chỉ khiến mọi việc phức tạp hơn. Thật không cam tâm. Chẳng lẽ cứ để họ lan truyền tin đồn thất thiệt trên mạng, phỉ báng ngài và cha ngài sao? Ngài đã rất vất vả mới có được ngày hôm nay. Chẳng lẽ lại vì chuyện này mà trở nên trắng tay sao? Mau chóng liên hệ các bộ phận liên quan, tăng cường hiệu quả, thu thập tất cả bằng chứng, làm rõ sự thật của 24 năm trước. Ngài muốn tôi không thể tiếp tục trốn tránh chuyện này nữa. Tôi muốn công khai sự thật, buộc họ phải trả giá và minh oan cho cha tôi. Vậy ngài có muốn làm xét nghiệm huyết thống trước không? Lỡ như làm hay không làm thì có gì khác biệt? Tôi thả gánh chịu mọi lời mắng chửi. Đời này cũng chỉ nhận một người cha này thôi. Tôi muốn tham gia chương trình hòa giải của các cô. Tên, nghề nghiệp. Con gái bất hiếu bị đồn trên mạng. Trần Thắng Nam. Các bộ phận chú ý. Đèn. Chào mừng quý vị khán giả trước màn hình TV và trước màn hình điện thoại. Các khán giả thân mến, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng quý vị và các bạn đón xem chương trình hòa giải tình thân độc quyền hôm nay. Cô ấy đã biến mất 24 năm. Chào mừng các hòa giải viên tại trường quay, các vị chuyên gia. Vâng, bây giờ xin mời hai bên đương sự vào vị trí. Đoạn video chúng ta quay đã nổi tiếng rồi. Ngay cả đại diện hội đồng quản trị của tập đoàn Alpha cũng đến hiện trường để dự thính. Lần này là chúng ta cho cô ta cơ hội. Tốt nhất là cô ta nên nhận chúng ta. Nếu cô ta không nhận tôi sẽ khiến cô ta phải nhả ra tất cả những gì cô ta đã gây dựng. Đến lúc đó, tất cả chúng ta sẽ cùng nhau tiêu đời. Bố ơi, chiều nay con gái phải ra ngoài. Cô là ai vậy? Tôi không biết cô. Bố ơi, con là Thắng Nam đây mà. Bố nhìn con đi. Tôi không nhìn. Bố ơi, cô đi đi. Bệnh nhân ngoài việc bị suy dinh dưỡng mãn tính, còn bị suy đa tạng, đặc biệt là phần tim và não. Thần kinh có thể sẽ thế nào? Sẽ thế nào vậy? Cô cũng đừng quá lo lắng. Bệnh viện sẽ tổ chức hội chẩn liên ngành
để đưa ra phác đồ điều trị. Cảm ơn bác sĩ. Bố ơi, xin bố hãy tha thứ cho con gái vì đã tự ý quyết định. Hôm nay con gái muốn để tất cả mọi người chứng kiến bố là một người cha vĩ đại. Chào mừng các đương sự của chúng tôi. Ông Ngô Chí Lực, người cha. Bà Trần Thúy Lan, người mẹ. Cô Trần Thắng Nam, người con gái. Các cổ đông lớn của tập đoàn cũng đang theo dõi buổi phát sóng trực tiếp này. Hướng dư luận cuối cùng sẽ quyết định việc chủ tịch này có ở lại hay không. Hãy cùng chờ xem. Vậy xin hỏi hai bên đương sự, hai vị có điều gì cần hòa giải không? Tôi là muốn con gái tôi nhận tôi làm mẹ. Nếu có thể khiến con gái chấp nhận tôi làm cha, dù tôi có mất cũng nhắm mắt xuôi tay rồi. Ý của hai vị là con gái ruột của hai vị không muốn nhận hai vị sao? Đúng vậy. Tại sao? Có lẽ là vì gia đình nghèo. Con gái bây giờ đã thành đạt rồi. Nó chê bai tôi và bố nó không có tiền đồ. Cô Trần Thắng Nam, những lời cha mẹ ruột của cô nói có đúng sự thật không? Họ không phải là cha mẹ ruột của tôi. Con là miếng thịt từ người mẹ rơi ra. 24 năm này, mẹ và bố con đã tìm con. Tôi đến đây để giải quyết vấn đề, không phải để nghe bà khóc lóc thảm thiết hay diễn trò đáng thương ở đây. Người trong cuộc, cô là con gái nên thông cảm và kiên nhẫn hơn với cha mẹ một chút, chứ không phải với tư cách là chủ tịch tập đoàn Alpha lại nghĩ cha mẹ mình xuất thân nghèo khó mà ghét bỏ họ. Có tiền mà không nhận cha mẹ ruột của mình thì thật là vô đạo đức. Tôi không hiểu và càng không ủng hộ. Việc tôi có nhận hay không nhận có liên quan gì đến thân phận của tôi không? Đây là vấn đề không thể tránh khỏi của chúng tôi. Vậy tôi hỏi cô lại một lần nữa. Đối mặt với cha mẹ ruột đã khổ sở tìm cô suốt 24 năm, cô nhận hay không nhận? Tôi không nhận. Ngốc tử. Con gái ông lên tivi kia. Tôi làm gì có con gái nào. Xem tivi đi. Tôi không nhận. Cô đang nói cô không nhận cha mẹ ruột của mình sao? Vậy xin hỏi, cô với tư cách là chủ tịch tập đoàn Alpha, nếu một ngày nào đó cô biết cha mẹ ruột của mình thiếu tiền hoặc bị bệnh, cô có giúp đỡ họ không? Cừu non còn biết quỳ xuống bú sữa mẹ, quạ non còn biết đút mồi cho quạ già. Cô có tài sản hàng nghìn tỷ, tại sao lại làm ngơ trước cha mẹ ruột của mình? Cô Trần Thắng Nam, tôi có thể hiểu là cô bây giờ có tiền rồi nên cô không chấp nhận cha mẹ nghèo khó của mình, phải không? Mấy người này đúng là thích hóng chuyện, không sợ chuyện lớn. Có phải vì có tiền rồi nên không nhận họ sao? Rõ ràng là cô vì cha mẹ ruột của mình nghèo, sợ họ làm vướng chân cô nên mới không nhận họ, phải không? Nói cách khác, dù bây giờ cô có tiền rồi, cô cũng không muốn báo đáp cha mẹ ruột của mình. Đúng vậy. Con bé này đúng là họ không xứng đáng. Nhưng nói như vậy chẳng phải tự rước lời chửi rủa sao? Không hay rồi, con bé bị gài bẫy rồi. Sao con có thể nói ra những lời tàn nhẫn như vậy? Con làm cha mẹ đau lòng quá. Mẹ con ngày nào cũng khóc cạn nước mắt, chỉ muốn tìm thấy con. Chúng ta không mong cầu gì ở con,
Chỉ mong con có thể gọi chúng tôi một tiếng cha mẹ. Chẳng lẽ con không xót xa cho cha mẹ ruột của mình sao? Không có cảm giác gì. Mẹ con vì nhớ con mà tinh thần mất ổn định, đã phải nhập viện mấy lần rồi. Bố cũng vậy. Tim không tốt. Nếu các người có bệnh, vậy thì đi khám bệnh đi. Một kẻ vong ân bội nghĩa ngay cả cha mẹ ruột cũng không nhận, làm sao có thể dẫn dắt tập đoàn phát triển? Tôi đề nghị lập tức loại bỏ Trần Thắng Nam khỏi hội đồng quản trị, tước bỏ chức vụ chủ tịch. Đúng vậy. Nếu họ thật sự là cha mẹ ruột của chủ tịch Trần, thì chủ tịch Trần nên bị loại khỏi hội đồng quản trị. Tỷ suất người xem bắt đầu tăng vọt. Thân phận chủ tịch tập đoàn Alpha, chiêu trò đủ lớn, nhưng vẫn chưa đủ. Thừa thế tung ra quả bom tấn, trực tiếp xác nhận thân phận. Người trong cuộc, cô đang nghi ngờ thân phận của cha mẹ ruột mình sao? Hai bên đương sự, xin hỏi hai vị có bằng chứng thực chất nào không? Có đây. Vậy thì hãy đưa ra đi. Qua xét nghiệm huyết thống di truyền y học xác nhận, Ngô Chí Lực, Trần Thúy Lan về mặt sinh học là cha mẹ ruột của Trần Thắng Nam. Anh ơi, anh mau lại đây xem tivi này. Phụ huynh bạn học cũ của con trai mình ngày xưa, anh xem có phải hai người này không? Chủ tịch tập đoàn Alpha lại là con gái ruột của họ. Thật hay giả vậy? Đương nhiên là thật. Ngay cả kết quả giám định quan hệ cũng đã được đưa ra rồi. Chủ tịch Alpha về nước nhận người thân. Trước đây cô ta ghét bỏ cha mẹ ruột nghèo nên không nhận, bây giờ lại đưa ra kết quả giám định quan hệ, xem cô ta còn gì để nói nữa. Cô ta là người giàu nhất mới nổi đó. Lần này có trò hay để xem rồi. Họ lại là cha mẹ ruột của Thắng Nam sao? Súc sinh. Hai vợ chồng này bao năm qua đã từng làm được một việc gì ra hồn với ngốc tử và nha đầu chưa? Trước đây họ không nuôi, bây giờ lại chạy ra nhận. Đây không phải là súc sinh thì là gì? Hồi đó, khi ngốc tử nhặt được nha đầu, cả làng đều biết. Nếu họ thật sự không nỡ bỏ đứa bé, thì năm đó đã nhận rồi. Sao lại đợi đến bây giờ? Họ chỉ muốn trên chương trình dùng đạo đức để ràng buộc nha đầu. Đạo diễn, buổi phát sóng trực tiếp của chúng ta đã phá kỷ lục mới rồi. Số người xem trực tuyến vượt mốc 200.000 người. Mau gây áp lực cho người trong cuộc đi. Báo cáo giám định khoa học bây giờ đang ở ngay trước mặt cô. Cô có sẵn lòng gạt bỏ những khúc mắc trong lòng, bước tới ôm lấy cha mẹ ruột của mình và gọi một tiếng đã chậm trễ suốt 24 năm. Bố ơi, mẹ ơi. Quý vị khán giả có mặt tại trường quay, hãy dành cho người trong cuộc một chút động viên. Xin một tràng pháo tay. Con gái, mẹ nhớ con quá. Cảm ơn ekip chương trình đã giúp tôi tìm lại được con gái. Cảm ơn mọi người. Cô gái, mau ôm lấy bố mẹ cô đi. Mau lau nước mắt cho mẹ cô đi. Bà ấy đáng thương quá. Mau ôm lấy mẹ cô một cái đi. Ôm một cái đi. Ôm đi. Tôi nói lại lần nữa, tôi sẽ không nhận. Đã chứng minh có quan hệ huyết thống rồi, sao cô ta vẫn không nhận? Chắc là chê nghèo thôi. Quá đáng thật, tôi phải mắng cô ta. Chủ tịch Alpha, sao lại không nhận bố mẹ ruột của mình? Người gì mà thế này chứ? Bố mẹ cô đã tìm cô bao nhiêu năm rồi, cô chẳng biết ơn chút nào cả. Chương trình vừa mới phát sóng, số lượng người xem đã vượt quá 1% dân số cả nước. Số lượng người xem trực tuyến đã vượt mốc 500.000 người. Đạo diễn, tại sao vị chủ tịch này lại không nhận bố mẹ ruột của mình? Cô sắp phát đạt rồi. Cô có muốn thừa nhận quá khứ không mấy tốt đẹp của mình không? Con gái, chúng ta đã đem báo cáo giám định huyết thống ra rồi. Tại sao con vẫn không chịu nhận bố mẹ chứ? Bố và mẹ con đã tìm con suốt 24 năm
Chúng ta không mong gì cả. Chỉ mong con gọi một tiếng bố mẹ. Điều này cũng không được sao? Người trong cuộc, cô có nghi ngờ gì về báo cáo giám định huyết thống không? Báo cáo giám định huyết thống chắc chắn là thật. Đúng vậy, bố đảm bảo. Tuyệt đối là thật. Giám định huyết thống cần có sự đồng ý của người trong cuộc, hoặc lấy mẫu dưới sự giám sát của tòa án mới có hiệu lực thực sự. Sự nghi ngờ của cô là đúng. Điều này cũng cho thấy cô rất coi trọng tình thân. 24 năm đã mất đi. Con gái, nếu con không tin, chúng ta sẽ làm lại một lần ngay tại đây. Có vẻ như người cha này đã không thể chờ đợi được nữa rồi. Vậy thì đội ngũ chương trình chúng tôi cũng có thể lấy mẫu ngay tại đây, đảm bảo là thật và có hiệu lực. Tôi không cần. Ngày của bản giám định huyết thống này tại sao lại là 5 năm trước? Nếu 5 năm trước các người đã xác nhận quan hệ huyết thống của chúng ta, tại sao hôm nay mới đem ra? Ông xã ơi, xem đây là cái gì? Giám định huyết thống. Em làm khi nào vậy? 5 năm trước. Tôi thấy trong lòng bàn tay con bé có nốt ruồi. Tôi đã đoán ra rồi. Bây giờ vừa hay có ích. Vợ ơi, số tiền này không phí đâu. Có cái này rồi. Con bé dám không nhận lão già này là bố ruột sao? Trong suốt 5 năm này, các người không những không đến nhận người thân, thậm chí vào ngày tôi về nước, còn cùng tất cả dân làng đến bắt nạt tôi và bố tôi. Đây lại là vì sao? Bởi vì 5 năm trước tôi đã đỗ vào Harvard. Hai người không muốn vì tôi đóng học phí và chi phí sinh hoạt. Hai người sợ tôi sẽ trở thành gánh nặng của hai người. Vào ngày tôi về nước, hai người đã không đến nhận tôi, là vì hai người đã tin vào lời đồn, nghĩ rằng tôi không có tiền đồ. Không phải như vậy đâu. Bây giờ hai người biết tôi là chủ tịch tập đoàn Alpha, mới tỏ ra là cha hiền mẹ thảo, chạy đến nhận tôi. Hai người nhận là người thân sao? Hai người nhận là tiền. Hai người chẳng qua là vì thấy bây giờ tôi đã có tiền đồ, muốn ngồi mắt ăn bát vàng, để tôi cho hai người ăn hưởng tuổi già. Nói hay lắm. Chỉ sinh mà không nuôi thì có ích gì chứ. Họ chính là thấy đứa trẻ bây giờ đã có tiền đồ, muốn đến hái quả. Thật sự nên ghi lại toàn bộ những gì họ đã nói và làm trong từ đường. Thật tội nghiệp cho ngốc tử. Dù bây giờ tôi có giàu đến mấy, cũng không liên quan gì đến họ, và càng sẽ không giúp đỡ họ. Đây chính là câu trả lời của tôi. Hai bên đương sự, hai người hãy bình tĩnh lại đã. Tôi nghĩ ở đây chắc chắn đã có hiểu lầm gì đó. Đúng vậy. Con gái, bố có nỗi khổ riêng. Con gái, bố mẹ không dám nhận con là vì sợ con bị tổn thương đó. Hai vị có điều gì khó nói không? Có. Con gái, mẹ nói thật với con nhé. Người đã phóng hỏa ở bệnh viện năm đó chính là ngốc tử. Ngốc tử mà cô nói là cha nuôi của Trần Thắng Nam bây giờ sao? Đúng, chính là ông ta. Chính ông ta đã phóng hỏa đốt bệnh viện. Bà nói bậy. Cả hai bên hãy bình tĩnh lại đã. Ý của cô là ban đầu cha nuôi của Trần Thắng Nam đã phóng hỏa đốt bệnh viện, sau đó lại lợi dụng lúc hỗn loạn đã đánh cắp con gái của cô sao? Đúng. Bố mẹ không dám nhận con là vì sợ con bị tổn thương. Dù sao thì ban đầu khi ông ta đánh cắp con đã phóng hỏa đốt bệnh viện. Còn chuyện gì mà ông ta không làm được chứ? Cha nuôi của con, ngốc tử, ông ta chính là một ác quỷ. Chính ông ta đã đốt bệnh viện, đánh cắp con, rồi lừa dối con. Khi con về nước, chúng ta không dám nhận. Sau này biết con là chủ tịch tập đoàn Alpha, chắc chắn con sẽ không bị bắt nạt, mới dám lấy hết can đảm để nhận con đó. Thì ra còn có chuyện này. Bí mật thầm kín ít ai biết đến là cha mẹ
Tôi hiểu tâm trạng của hai vị. Nếu không phải vì sợ con bị tổn thương, thì có cha mẹ nào lại muốn con mình phải chịu khổ chứ? Kéo theo một phạm nhân. Chủ đề này quá bùng nổ rồi. Đạo diễn, tỷ suất người xem của chúng ta đã vượt quá 2%, mốc lịch sử về tỷ suất người xem trung bình, sắp bắt kịp gala lễ hội mùa xuân rồi. Số người xem trực tuyến đã vượt quá 1 triệu người rồi. Người thực sự tốt với cô chính là cha mẹ ruột, người đang ở trước mắt cô. Còn về cha nuôi của cô, ông ta chính là một phạm nhân, kẻ phóng hỏa, kẻ sát người. Các người không có chút bằng chứng nào. Chỉ dựa vào hai người này ở đây nói bừa bãi mà đã phán xét nhân cách của cha tôi. Điều này không công bằng. Sự thật đã bày ra trước mắt. Cô còn muốn bằng chứng gì nữa? Trần Thắng Nam, cô đạo đức bại hoại, nhận giặc làm cha. Kẻ bại hoại như cô không xứng đáng làm chủ tịch tập đoàn Alpha. Trần Thắng Nam, việc từ chối nhận cha mẹ ruột đã được báo cáo về trụ sở chính, gây cho tập đoàn thiệt hại nghiêm trọng về danh tiếng. Chúng tôi đặc biệt đến đây để xác minh. Kết quả khiến chúng tôi rất đau lòng. Đây là chuyện riêng của tôi. Các người không có quyền can thiệp. Không. Việc cô có nhận cha mẹ ruột của mình hay không là tự do của cô. Nhưng việc cô nhận giặc làm cha đã vi phạm nghiêm trọng đạo đức lương tâm. Cô còn không biết lỗi sao? Cha tôi không phải là phạm nhân. Tôi cũng không sai. Cô bao che cho kẻ buôn người, làm tổn thương cha mẹ ruột của cô, chính là sai. Những gì họ nói đều là giả dối. Vậy cô nói xem, cái gì mới là sự thật? Các người đừng trách con gái tôi nữa. Con bé chỉ bị tên phạm nhân đó lừa gạt, bị hắn lợi dụng. Đến cả người cha ruột vĩ đại như vậy cũng không nhận. Thật là mất hết lương tri. Giúp đỡ kẻ xấu, bắt nạt cha mẹ ruột của mình. Người gì vậy? Chủ tịch gì chứ? Con gái. Con không muốn nhận chúng ta. Chẳng qua là cảm thấy cha nuôi của con là người tốt. Nhưng thực ra những năm qua ông ta đều giả vờ. Đúng vậy. Tất cả những khổ nạn của gia đình chúng ta đều do ông ta gây ra. Nếu cô tiếp tục nhận giặc làm cha thì hội đồng quản trị bây giờ sẽ khởi xướng phán xét cô. Nhanh, đưa hình ảnh lên. Là nhận cha mẹ ruột, tiếp tục giữ chức chủ tịch tập đoàn Alpha, hay tiếp tục nhận giặc làm cha, bị tập đoàn Alpha loại khỏi cuộc chơi. Chương trình của chúng ta sắp nổi tiếng khắp toàn cầu rồi. Trần Thắng Nam, cha nuôi của cô tội ác tày trời. Tại sao cô vẫn bao che cho ông ta? Thậm chí ngay cả cha mẹ ruột cũng không nhận sao? Xin cô hãy xác định rõ lập trường. Nếu không, lập tức cút khỏi hội đồng quản trị cho tôi. Các người đang ép tôi. Tôi nói cho các người biết, tất cả những quyết định tôi đã đưa ra chưa bao giờ trái với lương tâm. Cô còn muốn bao che cho người cha độc ác của mình sao? Cha tôi không phải là người xấu, chính họ mới là người xấu. Cô càng bôi nhọ cha mẹ ruột của mình thì tôi càng tin chắc rằng cha nuôi của cô là một tên côn đồ không thể tha thứ. Anh nói gì cơ? Tôi nói cha nuôi của cô có vấn đề về nhân cách. Vì vậy cô có một khiếm khuyết nghiêm trọng về nhân cách. Và về cựu chủ tịch hội đồng quản trị, ông Từ Hội Quang, bây giờ tôi tin chắc sự qua đời của ông ấy không thể tách rời khỏi cô. Sau khi ông Từ Hội Quang qua đời vì bệnh, cổ phần của ông ấy đã được chuyển nhượng cho cô một cách kỳ lạ, và cô mới trở thành chủ tịch tập đoàn. Trong đó không loại trừ khả năng cô đã dùng thủ đoạn đặc biệt để mưu cầu lợi ích cá nhân. Vô lý. Ai cũng biết rằng lúc đó chủ tịch Từ đã coi trọng lòng hiếu thảo và phẩm hạnh của cô, nên mới chuyển nhượng cổ phần cho cô. Nhưng bây giờ mọi người đều đã thấy bộ mặt thật xấu xa của cha nuôi cô. Vậy thì câu chuyện cô kể chỉ là hư cấu. Điều đó có nghĩa là cô đã lừa dối chủ tịch Từ. Thỏa thuận thừa kế của cô có vấn đề lớn rồi. Cô bao che cho cha nuôi của mình, kiên quyết không nhận cha mẹ ruột, chính là không muốn mất đi của cải và địa vị mà cô đã đánh cắp bằng lời nói dối. Tôi còn tưởng cô ta hiếu thảo đến mức nào chứ. Hóa ra là nhận tiền không nhận cha mẹ ruột. Thâm độc thật. Cô ta được một kẻ buôn người nuôi lớn thì có thể nuôi dạy ra cái gì tốt đẹp chứ. Cha nào con nấy thôi. Ngốc tử và nha đầu bị họ nói là có ý đồ xấu. Vợ chồng Ngô Chí Lực lại trở thành người tốt trong miệng họ. Họ thật sự đảo lộn trắng đen. Bây giờ không phải là vấn đề có nhận người thân hay không nữa rồi. Bây giờ e rằng phải
Cái gì? Người trên mạng đều tin những lời nói dối của vợ chồng họ. Bây giờ đã có người đến nhà ngốc tử gây rối rồi. Đây là hang ổ của tên phạm nhân, đập nát hết, trừ hại cho dân. Phạm nhân đã nuôi lớn một tên cặn bã thì đáng lẽ phải lang thang đầu đường xó chợ, đập nát. Người dẫn chương trình, tiếp tục thêm dầu vào lửa đi, tỷ suất người xem của chúng ta tăng vọt rồi. Hành vi của cô đã gây ra sự phẫn nộ trong cộng đồng mạng. Cô với tư cách là chủ tịch tập đoàn nên thể hiện thái độ của mình, nhận lại cha mẹ ruột của mình và cắt đứt quan hệ với cha nuôi. Người trong cuộc, bây giờ cô quay đầu vẫn còn kịp. Con gái, con đã bị tên què đó lừa rồi. Chúng ta không trách con. Con gái, con mau xin lỗi tập đoàn đi. Chuyện này coi như qua rồi. Con mà không nhận lỗi nữa thì không kịp đâu. Mắt của mọi người đều sáng suốt. Cô đừng che giấu nữa. Thôi đi, đừng làm khó con gái tôi nữa. Ai mà chẳng mắc lỗi khi còn trẻ chứ. Tôi cầu xin mọi người, hãy cho con gái tôi thêm một cơ hội nữa đi. Nếu bố mẹ cô đã cầu xin cho cô, vậy thì nương tay một chút. Cô bây giờ hãy cắt đứt quan hệ với cha nuôi của mình, chấn chỉnh thái độ, tích cực loại bỏ ảnh hưởng của dư luận. Cô vẫn sẽ là chủ tịch tập đoàn. Nếu không, cô sẽ là kẻ nhận giặc làm cha. Thì tập đoàn không những sẽ loại cô khỏi hội đồng quản trị, mà còn lấy tội danh sửa đổi di chúc, thu lợi bất chính số tiền lớn và các tội danh khác để khởi kiện cô. Việc thu thập chứng cứ thế nào rồi? Vẫn cần thời gian. Anh đã xem chương trình TV chưa? Họ đang muốn ép chủ tịch. Nếu chủ tịch không cắt đứt quan hệ thì sẽ bị thanh lý. Sau khi cắt đứt quan hệ lại sẽ bị gắn mác vô ơn bạc nghĩa. Vậy thì cuộc đời và sự nghiệp của chủ tịch sẽ hoàn toàn bị hủy hoại. Hãy đẩy nhanh việc thu thập chứng cứ. Cô, đã đến lúc phải đưa ra câu trả lời rồi. Con gái, đừng bướng bỉnh nữa. Chúng ta cứ cúi đầu, thừa nhận tên quẻ đó là phạm nhân là được rồi. Đúng vậy. Con việc gì phải vì tên quẻ đó mà tự hủy hoại bản thân chứ? Chỉ cần con nhận lỗi, con vẫn sẽ là con gái ngoan của bố mẹ. Người trong cuộc, khán giả cả nước đang nhìn cô. Bố mẹ cô vẫn còn muốn nhận cô. Cô nên biết ơn và càng nên nhận lỗi hối cải. Trần Thắng Nam, cô nhận lỗi hay không nhận lỗi? Tôi không có lỗi. Cô nhận bố mẹ ruột của mình hay không nhận? Không thể nhận. Cô nhận cha nuôi của mình là tội phạm hay không nhận? Cho dù tôi mất tất cả cũng không nhận. Đồ khốn nạn, súc sinh, đủ rồi. Để giải thích cho xã hội, cho các cổ đông, bây giờ bắt đầu bỏ phiếu công khai. Ai đồng ý loại Trần Thắng Nam khỏi hội đồng quản trị, xin hãy giơ tay. Đồ khốn nạn, những người này cũng quá khốn nạn rồi. Sao có thể tùy tiện đánh người chứ? Nha đầu bây giờ đang bị kẹp giữa hai đầu mềm yếu cùng lúc, đã không còn cách nào nữa rồi, trừ khi để tất cả mọi người đều biết sự thật. Nhưng họ cũng không tin mà. Trừ khi tìm được chứng cứ. Chuyện này đã 24 năm trước rồi. Tìm chứng cứ ở đâu đây? Cái này. Ngốc tử, anh làm gì vậy? Là con gái tôi. Ngốc tử, anh có phải đã nhớ ra điều gì rồi không? Sao vậy, bác sĩ? Ông ấy dường như đã nhớ ra rồi. Bệnh mất trí nhớ thường đi kèm với sự rối loạn trí nhớ, đặc biệt là sau khi bị kích thích mạnh, trí nhớ sẽ tạm thời phục hồi, sau đó tình trạng bệnh sẽ trở nên nghiêm trọng hơn. Cũng đừng xem tivi nữa, bệnh nhân bây giờ cần nghỉ ngơi. Đưa tôi đi tìm con gái tôi. Ngốc tử, bây giờ ông đã phải thở oxy rồi. Bây giờ mà xuất viện, ông điên sao? Tôi không điên. Ba mươi 4 năm trước tôi không điên. 24 năm trước tôi càng không điên. Hôm nay tôi cũng không điên. Con gái ông đã lớn rồi. Ông đừng quá lo lắng. Con gái tôi bị đánh rồi, tôi có thể không lo lắng sao?
Ông bình tĩnh lại đi. Bây giờ ông không thể ra khỏi bệnh viện được. Nếu không, ông có thể bất cứ lúc nào. Chẳng phải là mất thôi sao? Đây, con gái tôi bây giờ bị nhiều người bắt nạt như vậy. Con gái tôi cần tôi. Đưa tôi đi tìm con gái tôi. Đưa tôi đi tìm con gái tôi đi. Tôi đồng ý. Loại Trần Thắng Nam ra khỏi hội đồng quản trị. Trần Thắng Nam đã phạm phải tội ác tày trời. Giữ cô ta lại, e rằng sẽ đưa tập đoàn xuống địa ngục. Tôi đồng ý. Chủ tịch Từ giao tập đoàn cho cô, chứng tỏ cô có giá trị quý báu. Nhưng tôi không tin rằng Tổng Giám đốc Từ đã nhìn nhầm người. Cô cần đưa ra bằng chứng. Ít nhất là chứng minh rằng cô có đạo đức và thái độ đúng đắn. Ban đầu là họ đã bỏ rơi tôi trong đám cháy. Là cha tôi đã xông vào, cứu tôi ra, ban cho tôi cuộc đời thứ hai. Đây chính là thái độ của tôi. Con gái, mọi người đều đang khuyên con. Tại sao con lại cố chấp nhận giặc làm cha chứ? Con gái, mẹ biết con chỉ nhất thời hồ đồ thôi. Mẹ tha thứ cho con. Tôi không cần. Mẹ yêu con. Mẹ biết con bị lừa. Con cứ yên tâm, mẹ sẽ khiến hắn phải ngồi tù. Mẹ muốn cho xử bắn hắn ta. Bà nói gì? Mọi người đều biết hắn là một tên tội phạm. Hắn ta đáng đời. Đồ khốn. Trần Thắng Nam. Trần Thắng Nam, cô ngông cuồng quá. Ngay cả mẹ ruột của mình cũng đánh. Đồ súc sinh còn thua cả chó lợn. Tôi đề nghị mọi người ngay bây giờ hãy khai trừ cô ta khỏi hội đồng quản trị và giao cho cơ quan quản lý xử lý nghiêm. Có người đang đảo lộn trắng đen. Tôi cần gì phải biện minh? Con gái, con hãy mở to mắt ra mà nhìn đi. Nếu cái tên vô dụng đó trong sạch thì sao lại để con đến một mình chứ? Tại sao hắn ta không đến? Hắn ta đã phóng hỏa đốt bệnh viện, đánh cắp con đi. Bây giờ hắn ta không dám đến. Hắn ta chính là đang chột dạ. Tại sao anh ta không đến trường quay? Tại sao lại trốn tránh không dám lộ diện chứ? Có gì mà phải nói. Quỳ xuống. Đương sự, bây giờ cô hãy quỳ xuống xin lỗi cha mẹ ruột của con đi. Quỳ xuống. Các người không được bắt nạt con gái tôi. Bố, sao bố lại đến đây? Bố không yên tâm về con nên bố đã đến. Vô dụng. Giả bộ cái gì chứ? Năm xưa con gái tôi bị anh đánh cắp, tôi còn chưa tính sổ với anh đâu. Anh tự mình dâng đến tận cửa rồi. Hôm nay tôi sẽ liều mạng với anh. Tôi cảnh cáo các người, nếu các người dám đụng vào bố tôi dù chỉ một chút, tôi sẽ không để yên đâu. Hai bên đương sự, xin quý vị đừng kích động, hãy bình tĩnh lại trước. Cha nuôi của đương sự, nếu ông đã đến trường quay của chương trình chúng tôi, ông có sẵn lòng đến giữa sân khấu của chúng tôi không? Chúng tôi không đồng ý. Con gái, bố đồng ý. Mời ông đến giữa sân khấu. Trần Hồng Minh. Ông Trần Hồng Minh, cha mẹ ruột của đương sự nói rằng ông là tội phạm. Cách đây 24 năm, ông đã cố ý phóng hỏa đốt cháy bệnh viện. Chuyện này, ông nhận hay không nhận? Tôi không nhận. Chính là anh đã phóng hỏa, muốn đánh cắp con gái tôi. Đánh cắp cái gì mà đánh cắp? Ngày thứ hai sau khi bố tôi cứu tôi ra, đã đến đồn cảnh sát trình báo rồi. Cả làng đều biết. Nếu các người tiếc nuối đến vậy, tại sao lúc đó các người không nhận? Đó là vì có lẽ là vì có người cố ý tung tin giả, thậm chí che giấu thông tin thật. Cho nên, đúng, anh giả bộ giả vờ tìm người thân cho con gái tôi, chính là để rũ bỏ trách nhiệm. Anh chính là cố ý che giấu, muốn chiếm đoạt con gái tôi làm của riêng. Hoang đường. Thật là hoang đường. Cô không tin cha nuôi của cô sao? Hãy để cha nuôi của cô nói đi. Các người ức hiếp tôi. Tôi nhẫn nhịn. Các người ức hiếp con gái tôi.
tôi vẫn còn sống sờ sờ đây này. Ngày đó, nếu các người có chút nhân tính, làm sao tôi có thể để con gái và cha mẹ ruột cốt nhục chia lìa chứ? Làm gì có chuyện chiếm làm của riêng chứ? Có ai có thể chứng minh không? Trần Hồng Minh, tôi có 3 câu hỏi dành cho ông. Ông hãy trả lời thành thật. Cậu cứ hỏi. Ông có bị tàn tật không? Vâng, tôi bị què một chân. Ông có độc thân không? Đúng vậy. Gia đình nghèo. Những năm qua, ông có từng nghĩ đến việc tìm lại cha mẹ ruột cho Trần Thắng Nam không? Tôi. Bố. Mọi lời nói và hành động của ông đều sẽ được xác minh. Xin hãy trả lời thành thật. Anh đang dụ dỗ bố tôi. Bố tôi một mình nuôi tôi khôn lớn đã rất vất vả rồi. Làm sao ông ấy có thể? Đó không phải là lý do. Cha mẹ ruột của cô cũng rất vất vả, nhưng họ vẫn không từ bỏ, khổ sở tìm kiếm cô. Đúng vậy, con cái bị lạc, làm cha mẹ sẽ không bao giờ từ bỏ việc tìm kiếm. Cô đang chột dạ và che đậy cho cha nuôi của mình. Trả lời câu hỏi của tôi. Ông là người tàn tật, lại vì nghèo nên không thể lấy vợ. Vì vậy cả đời ông căn bản không thể có con. Vậy thì có khả năng nào là ông lo lắng sau này không ai chăm sóc lúc về già, nên ông đã để mắt đến vợ chồng Ngô Chí Lực và 2 đứa con vừa mới sinh ra. Thế là ông cố ý phóng hỏa, lợi dụng lúc hỗn loạn trộm đi một đứa, để sau này có người chăm sóc lúc về già. Không. Tuy nhà tôi nghèo, nhưng tôi không thể làm ra chuyện như vậy. Chính vì ông nghèo, làng Trần gia chúng tôi chỉ có mỗi ông là người độc thân. Ông vô dụng không lấy được vợ, sợ sau này không ai chăm sóc lúc về già, nên ông đã trộm đi con gái của tôi. Tôi sẽ bắt cái tên tội phạm này lại. Buông ra. Vậy là ông đã trộm đi con gái của tôi, cái tên tội phạm này lại. Sự vất vả của cụ, chúng tôi là giáo viên đều nhìn thấy rõ. Họ lại còn đổ lỗi ngược lại. Bạn Trần Thắng Nam có được thành tựu ngày hôm nay tuyệt đối không thể thiếu cụ. Thế mà một người cha vĩ đại như vậy lại bị vu khống là kẻ tội phạm. Trên mạng xã hội đều đang chửi cụ. Đồng ý Thắng Nam nhận người thân, chúng ta không thể khoanh tay đứng nhìn được. Đúng vậy, tôi đề nghị chúng ta lập tức đến trường quay chương trình để giúp đỡ họ. Đúng, đi thôi. Nhà ngốc tử bị ném trứng gà, nhà cửa bị đập phá tan tành. Tuy ngốc tử nghèo, nhưng cách sống thì không có gì để chê. Cô bé cũng không bạc bẽo với chúng ta, mặc dù miệng nói không quan tâm chúng ta, nhưng vẫn xây dựng đồi chè cho chúng ta. Chúng ta không thể vô lương tâm được. Nhị đản, chúng ta cùng đến trường quay chương trình để làm rõ họ đông người bắt nạt người khác. Đi thôi, gọi hết bà con làng xóm đến. Đi thôi. Chuyện 24 năm trước đã được điều tra rõ chưa? Đã điều tra rõ rồi. Chuỗi bằng chứng đã đầy đủ. Được. Báo cảnh sát ngay lập tức đến hiện trường chương trình ngay, để sự thật được phơi bày ra ánh sáng. Nếu không thể thuyết phục được con gái của ông, vậy thì xem liệu có thể thuyết phục cha nuôi của cô ấy không? Bố ơi, chúng ta đi thôi. Con gái, không sao đâu. Tôi sẽ không truy cứu trách nhiệm của anh nữa. Anh cầm lấy số tiền này. Đây là sự đền bù của gia đình chúng tôi dành cho anh. Anh làm ơn, hãy trả lại con gái của cho người cha đáng thương này đi. Tôi cầu xin anh, hãy trả lại con gái của tôi cho 2 vợ chồng chúng tôi. Cho anh này, tôi không cần tiền. Gì cơ, anh chê ít tiền sao? Đây đã là toàn bộ số tiền tiết kiệm của gia đình chúng tôi rồi. Tôi chưa từng nói lời nào như vậy.
Cha mẹ cô đã dốc hết tiền tiết kiệm, thậm chí còn quỳ xuống rồi. Chẳng lẽ cô vẫn chưa tỉnh ngộ sao? Khi họ bỏ rơi tôi ngày xưa thì đã không còn liên quan gì đến tôi nữa rồi. Đời này tôi chỉ có một người cha này thôi. Họ không xứng đáng. Các vị cũng giúp ông lão nói chuyện sao? Đúng vậy, bà con lối xóm không thể chịu đựng được nữa rồi. Đi vào đi. Tránh ra. Vâng, chúng tôi sẽ đến trong 5 phút nữa. Nhanh hơn nữa đi. Trần Thắng Nam, cô bây giờ vẫn là chủ tịch tập đoàn Alpha. Nếu gây ra thiệt hại thêm cho tập đoàn, cô phải chịu hoàn toàn trách nhiệm. Tôi xin nhắc lại lần cuối, cha tôi không phải là tội phạm. Đây chính là hang ổ của tội phạm, trừ hại cho dân, kẻ cặn bã được tội phạm nuôi dưỡng, đáng lẽ phải lang thang đầu đường xó chợ. Đập đi. Trừng trị nghiêm khắc tội phạm, phán xét đứa con gái bất hiếu. Trừng trị nghiêm khắc tội phạm, phán xét đứa con gái bất hiếu. Cái đồ súc sinh này, cha mẹ cô đã sinh ra cô, ban cho cô một sinh mạng. Còn ân đức nào lớn hơn thế này nữa không? Bất hiếu như vậy, coi chừng ra đường bị xe tông mất mạng. Tập đoàn Alpha hôm nay nhất định phải sa thải kẻ cặn bã này. Sau khi xem những video này, cô có suy nghĩ gì không? Rất vô vị. Cô vô phương cứu chữa rồi. Cô không còn phù hợp để tiếp tục ở lại công ty Alpha nữa. Về phía ban tổ chức chương trình, chúng tôi đã tiến hành một cuộc bỏ phiếu trực tuyến. Tính đến thời điểm hiện tại, đã có 5 triệu người tham gia. Số người ủng hộ cô nhận lại người thân lên đến 97%. Ơn sinh thành lớn hơn trời. Đây là ý nguyện của lòng người mà. Cô phải nhận họ, đây là điều bắt buộc. Nếu cô không muốn thừa nhận ân sinh thành này, tập đoàn sẽ thuận theo lòng dân. Xin tuyên bố tại đây, Trần Thắng Nam tôi cả đời này, tất cả những gì đã làm đều không hổ thẹn với lương tâm mình. Ân sinh thành không bằng ân dưỡng dục. Sinh mà không nuôi, có thể lấy ngón tay để trả. Con gái, bố sẽ trả thay con. Bố, buông ra. Con gái, dừng tay. Người dẫn chương trình, đây là do các cô sắp xếp sao? Tôi không biết. Không phải tôi sắp xếp. Xảy ra sự cố rồi, mau chèn quảng cáo đi. Không được, đạo diễn. Vừa nãy cảnh sát gọi điện nói muốn bắt giữ tại chỗ 2 tên diệt người phóng hỏa. Không phải 1 mà là 2 sao? Xong rồi. Anh giỏi ai đấy? Có giỏi thì anh cắt đi. Những gì tôi nợ các người, tôi sẽ trả hết ngay bây giờ. Nha đầu, tuyệt đối đừng làm chuyện dại dột nhé. Nha đầu, sao con lại ngốc thế? Vì 2 đứa súc sinh mà phải phế tay mình, con có đáng không? Cháu, dù cháu có là vì danh dự của bố cháu cũng không thể làm chuyện dại dột như vậy. Các người là ai? Ai cho các người vào? Chúng tôi là dân làng thôn Trần Gia. Chúng tôi đến để làm chứng cho 2 cha con. Đúng vậy, chúng tôi làm chứng cho họ. Tội của 2 người này đã được định rồi. Cần gì mấy tên dân đen các người? Chứng minh cái gì? Các người giàu có quanh co lòng vòng. Dân thường chúng tôi không hiểu. Nhưng khi con bé về nước, đã bắt đầu xây dựng đồi chè cho chúng tôi. Sự cầu đắp đường. Một cô gái tốt như vậy tuyệt đối không phải loại cặn bã như lời các người nói. Lòng dân hướng về các người. Con muốn tẩy trắng cho 2 người này. Trần Gia Thôn, 511 hộ dân làng ký tên để làm chứng cho cha con Trần Hồng Minh. Con ơi, đừng sợ. Bà con sẽ luôn đứng về phía các người. Còn có chúng tôi. Chúng tôi là giáo viên cấp 3 của trấn Tân Thị. Thắng Nam là học sinh của chúng tôi. Còn cha của cô bé là một trong những người chúng tôi kính trọng nhất trong đời. Người đáng kính trọng nhất cái gì? Các người lại nói đỡ cho tên cha độc ác này. Thật là uổng công làm thầy. Đây là những giấy nợ mà cha của Trần Thắng Nam đã vay trong 3 năm cấp 3 của cô bé. Tổng cộng là 53 tờ. Mỗi một đồng trong đó
đều là học phí của con gái và tiền sách vở. Còn đây là những bức thư cảm ơn của những đứa trẻ nghèo khó được bạn Thắng Nam tài trợ để hoàn thành việc học đã viết. Chúng tôi chỉ mang đến một phần nhỏ. Mỗi bức thư đều viết hy vọng và lòng biết ơn của những đứa trẻ. Hai cha con như vậy làm sao có thể là những kẻ tội đồ như lời các người nói? Làm sao có thể là kẻ bất hiếu cặn bã mà các người nói? Đúng. Các người muốn làm gì? Các người đều ngốc hết rồi sao? Tại sao lại giúp một phạm nhân? Được lắm, đồ vong ân bội nghĩa. Chẳng phải các người nói sao? Ân sinh thành có thể trả bằng cách phế ngón tay sao? Các người phế đi. Các người vậy mà lại để con gái ruột của mình phế ngón tay của chính mình. Các người thật không xứng làm cha làm mẹ. Súc sinh. Đó là do con bé tự nguyện. Thôi đủ rồi. Bố, các người đừng ép con gái tôi nữa. Chẳng phải muốn trả nợ sao? Chẳng phải muốn phế tay sao? Các người cứ phế cả hai tay tôi đi, được không? Đừng có ở đây mà giả vờ đáng thương nữa. Ban đầu chính anh đã đánh cắp con gái tôi. Kẻ phóng hỏa bệnh viện chính là anh. Chuyện của 24 năm trước đã được điều tra rõ ràng. Kẻ phóng hỏa chính là các người. Các người vu khống. Trời xanh có mắt. Đã nhiều năm trôi qua như vậy, các người nghĩ những việc mình đã làm có thể che mắt thiên hạ sao? 24 năm trước đã sinh một cặp song sinh trai gái. Ngày hôm đó phòng sinh đã xảy ra hỏa hoạn lớn. Các người đã bỏ lại bé gái, ôm bé trai bỏ trốn. Ban đầu các người đã dùng chứng minh thư giả để đăng ký. Suốt bao nhiêu năm nay đều không tìm ra các người. Nếu các người là cha mẹ ruột của chủ tịch, vậy kẻ phóng hỏa và bỏ trốn năm đó chính là các người. Các người phóng hỏa, bỏ rơi và tội cố ý hại người. Các người đã phạm phải tội ác không thể tha thứ. Cái gì? Chúng tôi không cố ý. Tình hình lúc đó rất khẩn cấp. Chúng tôi là vì không kịp. Không kịp sao? Không kịp. Các người có thể mang theo con trai bỏ trốn mà lại không quan tâm đến con gái sao? Rốt cuộc các người là trọng nam khinh nữ, cứu con trai mà không cứu con gái, hay là cố ý không cứu? Các người đừng làm khó cặp cha mẹ đáng thương này nữa. Trận hỏa hoạn lớn năm đó không chỉ có lửa lớn mà còn có khói dày đặc. Ngay cả người bình thường trong tình huống như vậy cũng hoàn toàn không thể phân biệt được phương hướng, nói gì đến việc cứu người. Nói hay lắm. Người bình thường không thể làm được, nhưng Trần Hồng Minh lại làm được. Xin hỏi, nếu Trần Hồng Minh cố ý phóng hỏa, muốn trộm đứa bé, vậy tại sao anh ta lại không màng đến tính mạng, xông vào biển lửa? Hai người các người cứ luôn miệng nói là cha mẹ ruột nhân nghĩa đạo đức. Các người có làm được không? Các người chắc chắn là đã nhận được lợi ích từ anh ta nên mới nói giúp anh ta. Những gì các người nói chúng tôi hoàn toàn không thừa nhận. Chẳng phải các người nói anh ta đã xông vào biển lửa cứu người sao? Chỉ nói suông thì có ích gì? Nếu có bản lĩnh thì người hãy đưa ra bằng chứng. Các người không phải muốn bằng chứng sao? Đây chính là bằng chứng. Bố, thảo nào bố luôn chỉ mặc áo dài tay. Bố còn nói bố sợ lạnh. Tại sao bố bị thương nặng như vậy mà không nói cho con biết? Bố không muốn để con phải chịu gánh nặng tâm lý nào. Con xin lỗi. Con gái thật sự không biết. Con xin lỗi. Xem ra chúng tôi đã hiểu lầm một người cha vĩ đại. Các người không phải muốn bằng chứng sao? Đây chính là bằng chứng. Ông đã hại bố tôi, khiến ông ấy phải chịu khổ bao nhiêu năm nay. Tôi sẽ không tha thứ cho ông. Bây giờ người rốt cuộc có nhận tội hay không? Tôi có tội đâu. Tôi nhận tội gì? Tôi chỉ là vô ý hút thuốc. Tôi đâu phải cố ý. Ông cuối cùng cũng thừa nhận vụ cháy 24 năm trước là do ông gây ra. Tôi đã nói sao? Tôi đã nói gì? Tôi chẳng nói gì cả. Bây giờ đang phát sóng trực tiếp toàn quốc. Giả vờ ngốc nghếch là vô ích.
Đây vẫn là các người dùng đạo đức để ràng buộc chủ tịch của chúng tôi, là thủ đoạn đã được các người mưu tính trước, không? Tôi chỉ là vô ý. Con là cốt nhục của chúng ta. Con lại đi giúp người ngoài để đối phó với cha mẹ ruột của con sẽ bị trời đánh thánh vật. Về tình, về lý, về pháp luật, chủ tịch đều có thể từ chối. Bây giờ các người đã vi phạm pháp luật, đã trốn thoát suốt 24 năm. Hôm nay các người có nhận tội hay không? Các người đều là một bọn. Các người cùng nhau bắt nạt hai vợ chồng chúng tôi. Tôi không nhận. Đứa con gái này nữa tôi không cần nữa. Tôi sợ các người rồi. Được rồi, các người hài lòng chưa? Đồ vong ân bội nghĩa. Tôi nói cho cô biết, bây giờ cho dù cô có muốn nhận, tôi cũng không nhận. Tôi muốn cô không còn gì cả. Thân bại danh liệt. Ông không phải chỉ muốn chút lợi lộc sao? Điều kiện ông cứ ra. Đây là cô nói đấy nhé. Cô sinh ra, cho cô một mạng sống. Cô đưa tôi 50 triệu. Ông xã, cô ta có giá trị ít nhất vài trăm tỷ. Chúng ta chỉ đòi 50 triệu. Ít quá. Đúng vậy. Cô đưa tôi 500 triệu. 500 triệu. Sau này sẽ không bao giờ quấy rầy cô nữa. Các người trở mặt thật sự là quá nhanh. Lòng tham mới là mục đích thật sự của họ. Chúng tôi đều bị họ lừa rồi. Được, 500 triệu tôi sẽ đưa cho ông. Đây là tấm sách 500 triệu. Có thể đến bất kỳ ngân hàng nào trên toàn quốc để đổi. Thật sự là 500 triệu. Con gái, cô làm vậy là quá hời cho họ rồi. Con gái, hài lòng chưa? Tôi còn một yêu cầu nữa. Vô liêm sỉ. Chủ tịch đã cho ông 500 triệu rồi. Ông còn dám đưa ra yêu cầu nữa sao? Tôi không dám đòi sao? Tôi cứ dám đòi đấy. Tất cả những thứ này đều là thứ lão tử đây đáng được hưởng. Con trai tôi bị cô giam giữ rồi. Cô hãy đưa ra giấy bãi nại, rút vụ án xuống. Chúng ta sẽ xóa bỏ mọi ân oán. Ngô Đức Tài đã phạm pháp. Đó là tội hắn đáng phải chịu. Không được. Cô phải thả con trai tôi ra. Nếu không thì cả đời này tôi sẽ bám lấy cô. Cô và cái tên quẻ này đừng hòng sống yên ổn. Nếu hai người đã muốn đi gặp con trai của hai người, vậy thì tôi sẽ tiễn hai người đi đoàn tụ cùng gia đình. Cô nói gì? Cô có ý gì? Trần Thúy Lan. Tại hiện trường vụ phóng hỏa 24 năm trước, dấu vân tay thu thập được trùng khớp với hai người và có nhân chứng tại hiện trường. Bằng chứng rõ ràng. Hai người bị tình nghi hại người, phóng hỏa, tống tiền và sẽ bị bắt giữ. Buông tôi ra, con gái. Buông ra. Xin cô hãy cho tôi thêm một cơ hội. Hãy tha cho chúng tôi, chủ tịch. Hóa ra anh là người đứng sau, tạo ra dư luận, tiếp tay đẩy sóng. Tất cả là để kéo giảm giá cổ phiếu của tập đoàn, thao túng thị trường. Tôi đưa xuống, giao cho cơ quan quản lý điều tra và xử lý. Chủ tịch, cảm ơn ngài đã vì tập đoàn nhổ bỏ mầm mống xấu. Ngài là nhà lãnh đạo có năng lực nhất mà tôi từng thấy. Thưa ông, về sự hiểu lầm trước đây đối với ngài, chúng tôi xin bày tỏ lời xin lỗi chân thành nhất. Ngài là người cha vĩ đại nhất trên thế giới này. Kính chào ngài. Hiểu lầm được giải tỏa là tốt rồi. Được giải tỏa là tốt rồi. Chủ tịch, hiện tại số lượng người xem của buổi phát sóng trực tuyến đã đạt 5 triệu người và trên mạng đã phát động một vòng bỏ phiếu mới. Đây mới gọi là lòng dân hướng về. Hiện tại, toàn bộ mạng lưới đều đang theo dõi buổi phát sóng này. Số lượng người tham gia bỏ phiếu thậm chí đã vượt quá 10 triệu người. Những người ủng hộ ông Trần Hồng Minh
đạt tới toàn bộ mạng lưới 99%. Còn về những người ủng hộ vợ chồng Ngô Chí Lực, kính thưa các thầy cô, bà con cô bác, cảm ơn mọi người, ân tình của mọi người. Trần Thắng Nam này cả đời khắc ghi trong lòng. Cảm ơn mọi người.